Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Ngày hôm nay chúng ta lại có mặt trong tập Ở Nhà Ăn Cả Thế Giới. Những ngày này thì dịch vẫn đang rất là khủng khiếp. Nói chung là Ninh thì chỉ mong là dịch nó qua nhanh thôi để không quá nhiều người bị nữa và mọi thứ được trở lại sinh hoạt bình thường. Và ngày hôm nay thì có một thứ rất là bình thường ở trên bàn Ninh, đó chính là một bàn toàn đồ ăn các bạn ạ. Ngày hôm nay thì Ninh có order một cái nhà hàng có tên, đây Ninh sẽ dơ thử cái hộp này lên cho các bạn xem. Park Jong-won Kitchen. Cái nhà hàng này thì Ninh có được chị My Love Beauty chỉ có dẫn lên ăn một lần. Hôm đấy thì lên cái khu đấy ở trên Vincom Trần Duy Hưng ấy, nó là một cái quần thể có rất là nhiều những cái nhà hàng nhỏ trong đấy, và mỗi nhà hàng thì sẽ chịu trách nhiệm một món riêng. Ví dụ như kiểu thịt nướng này một cái này, xong rồi chảo gà đảo phô mai các kiểu một cái, mì một cái, gà một cái, đấy thì nó rất là nhiều loại. Thì Ninh ngày hôm nay quyết định là sẽ gọi về nhà để thử. Thật ra bình thường mọi người sẽ không gọi thế này đâu. Thậm chí là Ninh gọi ở đây phải đến 2 lần gọi ship. Tại vì là một hóa đơn họ chỉ cho có 1 triệu thôi, và chỗ này thì đã vượt quá 1 triệu rồi, 1,5 triệu rồi. Nên là Ninh đã phải gọi tận 2 lần và chúng ta đã có một bàn ăn như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng kiểm đồ nhá. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái đĩa mì đen. Ninh đang không hiểu nhá, là sau khi soi rồi các bạn thấy không, Ninh lại có thêm cả một cái đĩa mì này nữa mà Ninh không hiểu cái đĩa mì này thì có liên quan gì, nó đang thừa ra khỏi cái bill này. Tiếp theo phía bên này các bạn sẽ thấy một cái bát, và cái bát này thì là bát canh tốc, nhưng mà lại không cay các bạn ạ. Phần này sẽ dành cho 2 người, nhìn có vẻ là không hấp dẫn bằng cái cay lắm nhỉ. Đây là một phần gà, ở đây có 3 loại gà thì Ninh gọi cái phần gà sốt gì đấy của người ta ấy, kiểu cái này là cái signature của họ ấy. Thì đấy, nó là như thế này. Còn ở đây, ở giữa là các bạn sẽ thấy một núi đồ banchan ăn kèm luôn. Và chỉ riêng có một cái hộp như thế này thì nó là hộp sốt chua ngọt của cái này. Đây các bạn ạ. Hộp này là hộp thịt lợn sốt chua ngọt. Thì đây. Thì đây là một combo các bạn ạ. Ok, rơi vào bát canh rong biển rồi, và mình sẽ để tạm ở đây. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có một cái phần thịt nướng như thế này nữa. Thịt nướng này thì đã được nướng sẵn rồi, nướng bulgogi nướng sẵn rồi, và kèm theo rau này và các cái banchan ở đây. Thì kèm theo cái bill này Ninh có được tặng thêm một cái hộp, một cái cốc cà phê. Thì Ninh không thích uống cà phê và cảm thấy không hiểu tại sao lại cho cà phê và uống với mấy cái đồ này, thì Ninh thấy không hợp. Ninh quyết định là mở tủ lạnh lấy một chai Jinro Strawberry. Thật ra với cái Jinro này thì ngon nhất vẫn là cái loại mận Jinro là ngon nhất. Và mận thì khi mà các bạn trộn với cả dưa hấu, trời ơi ngon dã man. Thì bây giờ Ninh sẽ uống mấy cái này. Và đấy, sau cùng sau khi truy hết tất cả mọi thứ, Ninh vẫn không hiểu cái đĩa này là lòi từ đâu ra, không hiểu lắm. Và đến cái bill này nó cũng đang hơi loạn. Ở đây Ninh có hai lần order mà chỉ có 2 cái bill, nhưng mà có một cái bill đầu tiên của mình nó sẽ rơi vào 877 à. Còn bill thứ hai rơi vào 484 thì không nói làm gì, nhưng mà đây lại có 2 cái bill như thế này các bạn ạ. 2 cái hóa đơn này cộng dồn và nó chỉ có khoảng 900.000, chưa đến 1 triệu. Thì Ninh không hiểu là bên đấy họ đang lấy nét họ đang lấy bill kiểu gì. Đó, thì thôi, bây giờ trước khi bắt đầu clip ngày hôm nay thì Ninh sẽ rót rượu. Mời các bạn. Wow, đã qua. Bây giờ thì Ninh sẽ bắt đầu ăn thử. Đầu tiên Ninh sẽ ăn thử mì đen. Một cái đĩa to đùng. Tất cả những cái đồ này thì nói chung là được đóng gói rất cẩn thận, nhưng mà các bạn biết cẩn thận có nghĩa là gì rồi đúng không? Nó là rất nhiều đồ nhựa. Nên là Ninh thực sự là bất đắc dĩ lắm, Ninh mới phải gọi về nhà. Thì đây họ có cho một hộp sốt riêng và một hộp mì riêng, Ninh đã trộn vào như thế này. Trong đây thì sẽ có tương đen này, có thịt lợn, có hành tây, có cả đậu cô ve nữa cơ. Đó, ôi ôi hấp dẫn chưa? Thumbnail. Ok, được rồi đấy các bạn ạ. Bây giờ thì Ninh sẽ ăn nhá. Đây, một miếng.
Mời mọi người nhá. Tương đen đây ngon đấy. Wow. Nó không kiểu bị bột bột như một cái lần mà các bạn xem clip của Ninh, là cái clip mà gọi đồ ở cái nhà hàng Trung Hòa thì cái sốt đấy hôm đấy Ninh đã khen rồi, nhưng mà cái này có vẻ ngon hơn. Thật ra Ninh rất lười có thể quay lại, về nhà phải quay lại, chứ cái này mà quay lại nó nóng lên một tí ăn sẽ ngon hơn nữa. Ngon. Cái này thì sẽ phải ăn kèm với cả thịt lợn sốt chua ngọt. Bây giờ thì Ninh sẽ trộn cái thịt lợn sốt chua ngọt này các bạn ạ. Phần này nhiều đấy. Toàn bộ những cái phần hôm nay Ninh đã gọi size vừa, size nhỏ, chẳng có phần nào size to cả, mà nó đã nhiều dã man thế này rồi. Đó, xong mình sẽ đổ ra đây và mình sẽ cho cái sốt chua ngọt lên. Nhưng cái này là đã được tẩm bột chiên các bạn. Ok, và Ninh sẽ đổ sốt lên. Đó. Đây. Rồi bây giờ Ninh sẽ lấy một chút mì đen. Trời vãi quá. Đó, xong rồi cho cái thịt lợn sốt chua ngọt này vào các bạn. Mình rất là thích món này luôn. Cái món này mà đồ kiểu Quảng Đông ấy, ăn cũng ngon. Đó. Ok. Cái sốt chua ngọt này ngon. Tuy nó hơi đặc kiểu nhiều bột năng một chút, nhưng mà cái vị rất là vừa. Thịt lợn ở trong này không bã. Wow. Combo thịt lợn với mì đen đỉnh đấy các bạn. Ui, kết hợp combo này rất đỉnh. Nên nếu mà các bạn gọi về nhà, món đầu tiên Ninh recommend là hai món này. Ngon. Cái ông Baek Yong-won này ấy, theo Ninh được biết thì ông ấy là một trong những cái đầu bếp rất là nổi tiếng ở bên Hàn Quốc. Ông ấy tham gia các show truyền hình này, và thậm chí cái hệ thống nhà hàng này của ông ấy ở bên Hàn cũng rất là nổi. Thì thực sự càng nói Ninh lại càng muốn đi Hàn thử xem thế nào, nhưng mà cái dịch thế này thì khó quá. Nên là Ninh sẽ quyết định là sẽ ủng hộ nhà hàng của ông này dài. Mặc dù là ở Việt Nam thì chỉ mới mở một cái chi nhánh đầu tiên là ở Trần Duy Hưng thôi. Bây giờ Ninh sẽ thử sang món khác. Ninh sẽ thử sang thịt nướng. Đây, rau cuốn này. Sau đó Ninh sẽ cho lá vừng một nửa cái thôi để dành. Cho một chút kim chi. Bữa này hấp dẫn đấy. Kim chi này. Đây cho thêm cả một chút kim chi cải bắp. Và thịt. Đây, những cái miếng thịt thì nó đã nướng ngay rồi. Ninh nghĩ là nếu mà ăn ở tại nhà hàng ấy thì sẽ có một cái bếp nướng trước mặt các bạn. Bởi vì cái khu nhà hàng thịt nướng này thì nó riêng trong cái khu đấy. Đó, Ninh sẽ cho một chút sốt ớt. Nghĩa là chắc đủ gia vị rồi, không cần chấm đâu. Ninh gọi cái phần thịt này là phần thịt sốt cay. Nên là cay, rất cay, nhưng mà ngon. Cái thịt bò này mềm, xong rồi kết hợp thêm với tất cả những cái thứ khác. Và cái sốt ở trong đây nó cũng đẫm cơ. Nhìn thì các bạn sẽ không thấy. Đây, cái hộp nó như thế này. Nhìn thì các bạn sẽ không thấy biểu hiện gì của việc cay hết, nhưng mà nó cay lắm. Cay xè luôn. Thử ăn một miếng không nhá. Được, ngon đấy. Nhiều ban chan quá này. Đây là dưa chuột. Hôm mà Ninh lên lần trước với cả chị My Love Beauty là đi ăn cái gà đảo ở trên chảo các bạn ạ, có tteokbokki, nhưng mà buồn cười lắm nhá. Ở trên đấy cái gì cũng riêng rẽ hết. Các bạn mà gọi một cái chảo gà ra thì một cái chảo ra, chảo tốc, Ninh rất nhớ, chưa đổi não quá, thì nó chỉ là riêng thôi, không có thịt ở trong đấy. Mình sẽ phải gọi riêng thịt thiết các thứ.
Nhưng mà được cái là các bạn nhân viên ở trên đấy rất là nhiệt tình và tư vấn cũng nhiệt tình nữa. Đây, banchan. Giòn hết. Mềm mềm mà giòn dã man. Bây giờ Ninh sẽ thử xong cái gà. Nhiều món phải thử hôm nay quá. Nhưng mà Ninh thực sự rất là recommend món quán này luôn đấy. Mới ăn được một nửa thôi mà đã thấy rất ngon. Đây, gà nó như thế này các bạn. Ta-da! Đó, Ninh sẽ thử lấy một miếng để ăn nhá. Cái này thì nó đã có sẵn sốt rồi. Cảm giác như là cái này là sốt tương. Chọn miếng nào đây ta? Đây, cái miếng này luôn. Sốt này là sốt từ tương đậu ấy. Nhưng mà cái phần mình Ninh ăn là cái phần mà thịt trắng nên cảm giác nó hơi bã. Cái vỏ thì giòn và ngon nhưng mà hơi bã. Các bạn đã ăn chưa? Hoặc là có rất nhiều bạn đã xem clip này vào buổi đêm thì Ninh nghĩ là các bạn nên dậy, pause cái clip này, đi dậy úp một bát mì, sau đó thì ngồi ăn cùng Ninh cho đỡ đói. Ngon quá. Bữa này Ninh duyệt đấy. Mặc dù hóa đơn cũng hơn 1 triệu. Bây giờ thì Ninh sẽ thử ăn với cả cái canh tóc này. Nhìn nó không hấp dẫn lắm thì không biết là đến lúc ăn nó sẽ như thế nào. Ôi, trong đây có cả một quả trứng to đùng này các bạn ơi. Wow. Không phải một quả đâu. Không tệ đâu nha. Canh tóc này vị rất là vừa. Được. Nhưng mà Ninh nghĩ là ở đây có cái tóc siêu cay, ở đây có tóc cay và tóc phô mai, ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Bởi vì chúng ta cũng thường quen ở đấy rồi nên hôm nay Ninh muốn thử cái món khác. Được ạ, đồ ăn đây rất được. Túm lại, nếu mà để gọi về nhà nhá, Ninh nghĩ là hai cái món này là mì đen và ở đây là thịt lợn chua ngọt chiên, thịt lợn chiên sốt chua ngọt là hai cái combo đỉnh. Thịt nướng này thì thật ra là vị nó ngon nhưng mà ăn ở tại bàn này Ninh nghĩ là sẽ ngon hơn. Gà này ok này. Ở đấy thì còn có một cái loại gà cay và gà thường hay sao ấy, Ninh cũng không nhớ lắm. Thì Ninh nghĩ là cũng được, nhưng mà thịt thì chúng ta nên ăn tại quán. Tại vì chiên xong ra không phải để hấp hơi trong hộp hay các thứ thì nó sẽ ngon hơn. Và canh này thì có thể gọi về này, đun nóng lại lên một chút ăn là ngon. Đó, thì đó là. Rồi đây là cái gì? Mình sẽ quyết thử xem đây là cái gì. Không biết trong đây người ta có trộn thêm gia vị hay cái gì không? Lúc này nhìn nó đã khô khô. Hay là thừa của cái mì đen nhở? Chả hiểu nốt cái phần mì này. Mình nghĩ là nó là thừa của cái mì đen này. Bây giờ đấy có 2 hộp mì, một hộp sốt, không biết xử lý nào. Thôi kệ vậy. Sẽ để lại để dành để mai mình có thể sốt thêm cái gì đấy. Đó, ok. Và đó là review của Ninh về quán Park Jong Won. Ninh không biết đọc chính xác là Park Jong Won hay Park Jong Won hay như nào, nhưng mà thực sự là quán này Ninh cảm thấy này, nếu mà xét về điểm, Ninh sẽ cho khoảng 9/10. Thế là cao đúng không? Bởi vì nó ngon. Tuy nhiên thì ở đấy có nhiều món kiểu nó nổi tiếng, ví dụ như là mì xào cay, mì xào hải sản cay này, hay là tốc này, hay là chảo gà đào, các thứ phô mai, thì mình nghĩ là các bạn đến đây có thể thử. Nhưng phải nhớ một điều là thử một lần không hết được. Mỗi lần các bạn chỉ có thể vào được một quán ở trong đấy để ăn thôi ấy. Nên là mình nghĩ là sẽ khá thời gian để các bạn có thể trải nghiệm được hết toàn bộ đồ ở trong Park Jong Won Kitchen. Park Jong Won Kitchen. Đó, thì cơ sở của nó thì có một cơ sở thôi ở Vincom Trần Duy Hưng, các bạn hãy search để có thể tham khảo. Hoặc là nếu mà đang mùa dịch các bạn có thể gọi về nhà thông qua ứng dụng. Hiện tại thì phải thủ thật là nó chỉ có trên Grab thôi, và mỗi một bill chỉ có 1 triệu mắc, còn nếu mà vượt quá thì không thể order được. Nên là các bạn lựa thế nào để số người để có thể order nhá. Và bây giờ thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Mình nghĩ là với cái combo ngon như thế này
thì Ninh nghĩ là bây giờ chúng mình sẽ phải ăn đây. Và rất cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh. Hy vọng Hà Nội sẽ hết dịch, hy vọng Việt Nam sẽ sớm hết dịch để lùi dịch bệnh. Giữ sức khỏe nhá.